Bạn từng là một thằng con trai bé ú, mặt mụn, tóc bết, người lúc nào cũng bốc mùi mồ hôi kèm mùi đặc trưng của món cá khô mẹ phơi trong nhà. Không sao, Chúa phù hộ em nha. Không một ai trong lớp thích ngồi cạnh bạn, thậm chí bọn con gái còn đặt biệt danh cho bạn là cá ươn. Mỗi buổi sáng, bạn soi gương thấy mình thật tởm, nhưng bạn vẫn cố cười. Mẹ bạn là người duy nhất tin vào bạn. Bà nói, không sao hết, con cứ sống tốt. Con sẽ có người thương con thật lòng. Bạn tin điều đó cho đến khi bạn yêu. Lớp 10, bạn thầm thích một cô gái học cùng lớp. Bạn bày trò hề như thằng dở hơi chỉ để cô ấy cười. Bạn giúp làm bài tập. Bạn làm đủ trò để gây ấn tượng. Cho đến một ngày, bạn lấy hết can đảm viết thư tỏ tình. Bạn giấu vào ngăn bàn cô ấy. Oh my god! Trưa hôm đó, cả lớp nhìn bạn cười không phải vì mặt bạn dính bẩn. Bạn thấy lá thư của mình bị chụp ảnh và đăng lên story Facebook. Chính cô ấy. Captain à, con đã đạt được sức mạnh vừa thôi. Bạn không tin vào mắt mình. Và từ hôm đó, nụ cười đã tắt, niềm tin đã mất. Bạn về nhà, soi gương nhìn lại bản thân. Bạn cắt phăng mái tóc. Bạn đứng lên bàn cân, thấy con số 97kg. Bạn sốc vãi cả nở khi thấy tháng này lên con mẹ nó 5kg. Bạn phải quyết tâm giảm cân để trả thù cho những đứa đã trêu bạn là con nợ. Tuần đầu tiên, bạn bỏ hết đồ ăn vặt. Bạn chạy bộ, nhưng chỉ được 300 mét là lại phải xúc miệng 2 cái bánh mì. Bạn bị chửi ở phòng gym vì chiếm máy chạy, mà tập như đi dạo phố, nhưng bạn không bỏ cuộc. Mỗi sáng, bạn dậy lúc 4 giờ, chạy bộ 3 vòng quay xóm. Gà chưa gáy, chó thì sủa, cả làng cả xóm tưởng trộm chó hành nghề. Mẹ bạn tưởng bạn dậy sớm để thành công. Ai ngờ bạn thành con mẹ nó on fuck man. 3 tháng trôi qua, bạn giảm 15kg. 6 tháng sau, bạn giảm 25kg. Người gầy đi, xương gò má hiện ra, bụng bắt đầu có múi. Bạn nhìn lại mình trong gương và cười nhếch mép lần đầu tiên sau gần 1 năm. Sau bao năm tháng rèn luyện bản thân, bạn tốt nghiệp cấp 3 và có được thân hình như mong muốn. Bạn bắt đầu đăng ảnh lên mạng. Caption đơn giản: tôi của hiện tại. Bức ảnh đó nhận được hơn 2 like chỉ sau một đêm. Bạn trở thành hiện tượng. Từ một đứa bị gọi là cá ươn, bạn trở thành một hot boy vấn lên chính mình. Rất nhiều cô gái nhắn tin khen bạn đẹp trai, khoe to. Có người còn hỏi bạn còn zin không. Thậm chí cô gái năm xưa từng bóc phốt bạn cũng inbox xin lỗi và rủ bạn đi uống trà sữa. Bạn dép lại với chuẩn một bad boy. Đéo và đéo. Bạn bước chân vào thế giới showbiz mạng. Bạn dạy cách tập gym, giảm mỡ, phối đồ, làm tóc. Tài khoản của bạn cán mốc 1 triệu follow. Bạn được mời đi tăng show, được gọi là 5 thần truyền cảm hứng. Bạn có mọi thứ, tiền, fame, gái đẹp, nhưng bạn thấy thiếu thứ gì đó. Đêm đó, bạn gọi cho mẹ. Bà chỉ hỏi: con ổn không? Tháng này quên chưa chuyển tiền cho mẹ rồi đấy. Bạn bật khóc. Rất lâu rồi, bạn mới khóc òa như một đứa trẻ. Bạn hồi tưởng lại quá khứ ngày xưa. Bạn trở về quê, ngồi ăn cơm với mẹ trên cái bàn cũ cũ. Bà hỏi: giờ con có người yêu quý, con có hạnh phúc không? Bạn nhìn bà và lần đầu tiên nhận ra bạn không nhớ lần cuối mình hạnh phúc là khi nào. Bạn bắt đầu lại, không quay clip để kiếm view, không đăng ảnh để câu like, chỉ là những clip đời thường về cuộc sống hàng ngày. Follow rất thảm hại, nhưng bạn không quan tâm nữa. Một lần livestream có người hỏi: anh có người yêu chưa? Bạn cười rồi chỉ vào mẹ. Đây là người phụ nữ duy nhất chưa từng bỏ rơi tôi. Hơn 50.000 người đang xem im lặng vài giây, rồi có mình nổ tung. Và rồi một ngày có một tài khoản bình luận: ngày xưa em từng là người tạt nước vào mặt anh ở trường, cho em xin lỗi. Bạn nhắn: không sao đâu, em đã giúp anh trở thành một người như hôm nay. Bạn ngẩng mặt lên trời, và lần này bạn thực sự cười. Nụ cười nhẹ nhàng, không phải hằn học. Bạn biết bạn đã tha thứ cho người khác và cho chính mình. Bạn tiếp tục hành trình, nhưng giờ đây không phải để chứng minh mình với ai. Bạn tập gym không phải để có cơ bụng xấu múi, mà để khỏe mạnh. Bạn ăn uống lành mạnh, bạn ngủ sớm, đọc sách, ngồi thiền. Thực ra bạn ngồi nhà với KFC hàng tiếng đồng hồ. Bạn làm vlog chia sẻ cảm hứng. Không làm mà đòi có ăn thì ăn. Bạn bắt đầu viết nhật ký bằng Anh. Dần dần, những người từng ghét bạn quay lại theo dõi bạn. Không vì bạn đẹp trai, mà vì bạn chốt. Chuyện gì đến rồi cũng đến. Bạn mở cửa trái tim, cờ đất một người từng thương từng nhớ. Bạn nhận ra không phải ánh hàng quang nào cũng đánh đổi bằng nước mắt. Không phải ai khen bạn cũng là người tốt. Và không phải người yêu nào cũng thật lòng như mẹ bạn. Rồi một ngày, bạn đi bộ công viên, nơi mẹ bạn hay tập thể dục buổi sáng. Trời mưa, bạn thấy một cô gái ngồi co ro dưới mái hiên. Bạn bước chân tới, đưa cho cô ấy một chiếc khăn và chai nước. Cô ấy ngẩng lên và cười: cảm ơn anh. Một nụ cười lạ nhưng ấm. Bạn không biết tên cô ấy, chỉ nhớ khuôn mặt cô ấy đã khiến trái tim bạn đập nhẹ một nhịp. Những ngày sau đó, bạn vẫn đi công viên mong gặp lại. Và đúng một tuần sau, cô ấy xuất hiện. Lần này cô ấy chủ động bắt chuyện với bạn.
Anh là người hay livestream với mẹ đúng không? Hồi đó em cũng béo. Em xem anh mỗi tối. Hai người nói chuyện rất nhiều. Không ai tán ai, chỉ là đồng cảm. Bạn kể về hành trình của bạn. Cô ấy kể ngày xưa còn béo, cô ấy ăn cơm, chó còn nhịn đói. Bạn đáng lẽ cầm tay cô ấy. Một lần nữa, bạn lại rung động. Nhưng lần này, không có ánh đèn sân khấu, không có son môi hay váy ngắn. Chỉ có một người hiểu bạn. Và bạn cũng hiểu người ấy. Sau nhiều năm, bạn nhận ra thứ đáng sợ nhất không phải là bị từ chối, mà là không còn ai để yêu thương. Bạn về nhà, bạn cứ cười một mình như thằng khờ. Bạn tưởng bản thân mình phát bệnh do giảm cân quá đà. Nhưng bạn đâu có biết bản thân đã trưởng thành đến bao nhiêu. Bạn từng là một thằng béo bị trêu chọc. Bạn đã từng cố gắng để được yêu thương. Bạn đã từng mất phương hướng vì ánh nhìn của người khác. Nhưng rồi, bạn học được rằng chỉ khi biết chấp nhận bản thân, người khác mới học cách yêu bạn thật lòng. Không ai thực sự xấu, chỉ có những vết thương chưa lành. Cảm ơn những người đã bỏ rơi bạn, vì nhờ họ, bạn biết ai là người ở lại. Bạn mở mắt ra, thấy mình đang nằm viện vì ăn quá mức để giảm cân dẫn đến kiệt sức. Hóa ra chỉ là giấc mơ. Biết thế, sáng xúc miệng chục quả trứng vịt nộn với 2 ổ bánh mì để lấy sức giảm cân.